Mozilla Foundation tạm dừng nhận các khoản quyên góp bằng tiền điện tử. Số lượng thợ đào của Thái Lan tăng vọt sau cuộc đàn áp từ Trung Quốc. Thị trường New York mua đít Bitcoin khi giá ở dưới mức 43.000 đô. Tencent sẽ bắt đầu chấp nhận thanh toán bằng eCNY trên ví di động WeChat Pay là những tin chính sẽ có trong chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Mozilla Foundation, một tổ chức phi lợi nhuận chuyên hỗ trợ và phát triển các dự án mã nguồn mở Mozilla, đã tạm dừng quyên góp tiền điện tử sau phản ứng dữ dội của cộng đồng do những lời chỉ trích gay gắt từ người đồng sáng lập Jamie Zawinski. Tuần trước, công ty phát triển đằng sau trình duyệt Firefox đã tweet một lời kêu gọi quyên góp bằng tiền điện tử. Nhưng vào đầu ngày hôm nay, Mozilla đã thông báo rằng họ đã tạm dừng quyên góp tiền điện tử do cuộc thảo luận trực tuyến xung quanh tác động môi trường của tiền điện tử. Mozilla cho biết họ sẽ tiếp tục khám phá công nghệ web phi tập trung nhưng sẽ chỉ tiếp tục quyên góp tiền điện tử nếu nó phù hợp với các tiêu chí về môi trường của họ. Trên tinh thần mã nguồn mở, Mozilla sẽ minh bạch trong quá trình xem xét và chia sẻ các bản cập nhật liên tục. Mozilla chỉ là ví dụ điển hình mới nhất đối mặt với sự phẫn nộ của một số người dùng sau khi đưa ra các thông báo liên quan đến tiền điện tử và NFT. Trong những tháng gần đây, Ubisoft, Square Enix, Kickstarter và Discord đều phải đối mặt với những lời chỉ trích do tác động môi trường của việc khai thác và tuyên bố lo ngại về các trò gian lận và lừa đảo tiền điện tử. Giám đốc điều hành của Diver Group, một công ty tư vấn tài chính và quản lý tài sản độc lập, đã dự đoán vào đầu tuần này rằng sẽ có thêm 3 quốc gia áp dụng Bitcoin dưới dạng tài sản hợp pháp vào năm 2022. Dự đoán của ông lạc quan hơn dự đoán của Tổng thống El Salvador một ngày trước đó, khi dự đoán rằng sẽ có thêm 2 quốc gia nối gót El Salvador áp dụng BTC. iGreen giải thích điều này là do các quốc gia có thu nhập thấp từ lâu đã phải chịu đựng vì đồng tiền của họ yếu và cực kỳ dễ bị tổn thương trước những thay đổi của thị trường cũng như gây ra lạm phát tràn lan, ông nói. Giám đốc điều hành của Diver nói thêm, bằng cách áp dụng tiền điện tử làm tài sản hợp pháp, các quốc gia này sẽ không bị ảnh hưởng bởi các điều kiện thị trường trong nền kinh tế của họ, cũng như tác động trực tiếp từ nền kinh tế của một quốc gia khác. Green lưu ý thêm rằng tiền điện tử có thể giúp tăng cường khả năng tài chính cho các cá nhân và doanh nghiệp ở các nước đang phát triển. Một cuộc đàn áp đối với hoạt động khai thác Bitcoin của Trung Quốc đã dẫn đến sự gia tăng số lượng các nhà đầu tư Thái Lan đã mua lại và đang vận hành các sàn khai thác. Một báo cáo cho biết nhiều nhà đầu tư này hiện đang kiếm được từ 30 đô đến 40 đô mỗi ngày từ mỗi sàn khai thác. Số lượng thợ đào Bitcoin ở Thái Lan tăng mạnh vào năm 2021 sau khi Trung Quốc liên tục đàn áp khai thác Bitcoin, buộc các công ty lớn trong ngành phải nghỉ việc hoặc chuyển thiết bị của họ đến các quốc gia có quy định thân thiện hơn. Trong khi đó, các nhà đầu tư lớn hơn của Thái Lan được cho là đang xem xét thiết lập hoạt động ở nước láng giềng Lào, nơi gần đây đã cấp giấy phép khai thác cho 6 công ty và nơi chi phí điện rẻ hơn. Tuy nhiên, cũng giống như các nhà đầu tư tiềm năng khác, các nhà đầu tư Thái Lan muốn đầu tư vào Lào sẽ phải đáp ứng các điều khoản ban đầu, bao gồm mua điện trị giá 1 USD từ lưới điện quốc gia Lào mỗi năm, cũng như trả một khoản phí vận hành lớn. Ban lãnh đạo tại công ty trò chơi tiền điện tử Sega Corporation đã cho biết rằng có thể họ sẽ không sử dụng các NFT trong các trò chơi Play to Earn P2E dựa trên phản hồi từ người dùng. Trong một cuộc họp giữa các giám đốc điều hành Sega, họ cho biết rằng họ cần đánh giá cẩn thận trước khi đưa các NFT vào Sega với tiêu chí giảm thiểu các yếu tố tiêu cực và hoạt động theo quy định của Nhật Bản, đồng thời khẳng định rằng sẽ xem xét thêm nếu điều này liên quan đến sứ mệnh của Sega là không ngừng sáng tạo, mãi mãi thu hút, còn nếu nó chỉ đơn giản là để kiếm tiền thì họ sẽ quyết định không tiếp tục. Được biết trước đó vào tháng 4 năm 2021, công ty thông báo họ có kế hoạch mở rộng sang NFT thông qua quan hệ đối tác với nhà phát triển game Double Jump Tokyo. Nếu Sega tiếp tục sử dụng NFT trong các trò chơi Play to Earn thì Sega sẽ phải tham gia vào một loạt các công ty trò chơi kết hợp công nghệ này. Thị trưởng thành phố New York Eric Adams mới tuyên thệ nhậm chức đã sử dụng ảnh hưởng của mình để nói chuyện công khai về việc mua Bitcoin giảm giá gần đây. Adams cho biết anh vẫn chưa nhận được khoản lương đầu tiên với tư cách là thị trưởng thành phố New York, nhưng nhắc lại mục tiêu của anh là biến thành phố trở thành trung tâm Bitcoin, BTC và tiền điện tử. Khi đồng cố vấn Andrew Ross Sorkin chỉ ra rằng giá của tài sản tiền điện tử đã đi xuống mức thấp nhất là 43.000 đô la vào đầu ngày thứ Năm, thị trưởng New York City dường như không nản lòng. Đôi khi thời điểm tốt nhất để mua là khi mọi thứ đi xuống. Vì vậy, khi chúng tăng trở lại, bạn sẽ kiếm được lợi nhuận tốt, Adams nói. Vitalik Buterin đã đưa ra gợi ý chính thức về cấu trúc phí mới cho mạng Ethereum được gọi là EIP 1559 đa chiều. Đề cập đến bản nâng cấp EIP 1559 đã được triển khai trước đó. Đằng sau biệt ngữ kỹ thuật, các tính toán và công thức là những gợi ý đơn giản có thể thay đổi cách thức hoạt động của phí trên Ethereum. Phí gas khác nhau sẽ được sử dụng cho các hoạt động khác nhau trên mạng, thay vì sử dụng một sơ đồ trong đó cùng một lượng khí được sử dụng cho các nhu cầu khác trên mạng như hiện tại. Việc sử dụng một tài nguyên duy nhất cho cả trường hợp xấu
nhất và trường hợp trung bình là tối ưu. Nói một cách đơn giản, người dùng mạng Ethereum trả nhiều tiền hơn khi họ có thể trả ít hơn cho một hoạt động trên mạng. Khái niệm phí mới sẽ tạo ra một cấu trúc công bằng, trong đó khí gas sẽ được sử dụng tối ưu hơn, cho phép người dùng chi tiêu ít hơn vào các loại hoạt động khác nhau như đúc tiền, giao dịch, cold data và hơn thế nữa. Bộ Tài chính Thái Lan hiện đang áp thuế thu nhập vốn 15% đối với tất cả những người giao dịch tiền điện tử và thu lợi nhuận từ nó, bao gồm thương nhân, nhà đầu tư và thợ đào tiền điện tử. Do đó, khuyến nghị từ Bộ là những người tham gia thị trường tiền điện tử phải đánh dấu thu nhập của họ từ tiền điện tử một cách riêng biệt khi họ nộp thuế vào năm 2022 để tránh bị phạt và các hình phạt pháp lý. Tuy nhiên, các sàn giao dịch tiền điện tử sẽ không phải chịu mức thuế này, theo nguồn tin ẩn danh. Cục Doanh thu Thái Lan dự định tăng cường giám sát giao dịch tiền điện tử trong năm nay vì thị trường đã tăng trưởng đáng kể vào năm ngoái về quy mô và giá trị của tiền điện tử. Theo một báo cáo tin tức địa phương vào ngày 6 tháng 1 năm 2022, Tencent thông báo rằng họ sẽ bắt đầu chấp nhận thanh toán bằng eCNY thông qua ví di động độc quyền WeChat Pay của mình. Nếu mọi người bắt đầu thanh toán cho hàng hóa và dịch vụ bằng WeChat, sẽ có hơn 1 tỷ người dùng. Điều đó sẽ tạo ra một sự thúc đẩy đáng kể. Cơ sở người dùng khổng lồ của WeChat và vô số dịch vụ đi kèm đã khiến nó trở thành một siêu ứng dụng. Người dùng có thể sử dụng WeChat Pay để trò chuyện, thanh toán hóa đơn và đặt đồ ăn hoặc phương tiện đi lại. Có hơn 800 triệu người dùng hoạt động hàng tháng trên WeChat Pay. Linh Haobao, một nhà phân tích tại công ty tư vấn Trivium China, cho biết rằng người Trung Quốc bị khóa chặt vào WeChat và Alipay, nên việc Ngân hàng Trung ương mở rộng việc sử dụng eCNY thông qua hai ứng dụng này là rất hợp lý, thay vì thuyết phục người dùng chuyển sang một ứng dụng thanh toán khác. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Theo một báo cáo ngày 6 tháng 1 từ WSJ, GameStop hiện đã thuê hơn 20 người để vận hành đơn vị NFT mới của mình. Một nguồn tin giấu tên quen thuộc với các kế hoạch của GameStop đã cho biết rằng đơn vị này đang xây dựng một nền tảng NFT cho phép mua, bán và giao dịch NFT chơi game, cùng với việc thiết lập các quan hệ đối tác tiền điện tử quan trọng. Tin tức được chào đón nồng nhiệt bởi các nhà giao dịch điều khiển giá GME tăng 26% kể từ khi thị trường điều chỉnh. Cựu giám đốc điều hành BitMEX Arthur Hayes đã dự đoán rằng các altcoin có thể sụp đổ 90% so với mức giá hiện tại. Hayes cũng hoài nghi về việc bàn tay kim cương có thể cứu Bitcoin khỏi một cú rơi thảm họa. Ông lập luận rằng các nhà đầu tư tổ chức sẽ không ngần ngại bán tháo vị thế của họ do điều kiện thị trường thay đổi. Giám đốc điều hành AMC Adam Aron vừa lên Twitter để thông báo rằng chuỗi rạp chiếu phim lớn nhất thế giới rất có thể sẽ hỗ trợ thêm Dogecoin và Shiba Inu, những đồng tiền meme phổ biến nhất vào tháng 3 này. Hai loại tiền điện tử meme thú cưng này sẽ được chấp nhận cho tất cả các loại thanh toán được thực hiện thông qua trang web của công ty. Trò chơi NFT theo chủ đề mèo Neon Heroes được xây dựng trên blockchain Solana đang hướng tới việc cứu 1 tỷ con mèo khỏi quá trình gây tử vong trong các trại động vật trên khắp Hoa Kỳ. Neon Heroes đã tiết lộ những nỗ lực đầu tiên của họ trong lĩnh vực này vào ngày 24 tháng 12 khi công bố khoản đóng góp $250.000 từ số tiền thu được từ đợt phát hành NFT đầu tiên cho tổ chức phi lợi nhuận Best Friends Society, một khu bảo tồn cho động vật mồ côi, và cũng ngăn chặn cái chết của chó mèo trong các trại tạm trú trên khắp Hoa Kỳ thông qua hoạt động từ thiện của mình. Thị trường tiền số chiều nay vẫn chưa cho thấy dấu hiệu phục hồi sau sự cố vào hôm qua. Vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2,12 nghìn tỷ đô la, tiếp tục giảm 2% so với 24 giờ trước. Bitcoin rớt về mức 42.389 đô la, giảm gần 1%. Ethereum giao dịch tại 3.264 đô la, điều chỉnh 3,7%. Binance Coin 456 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital và quý khán giả đã đồng hành cùng chương trình. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại ở những video lần sau.